Samuel Leader, tên thật là Samuel McDowell, sinh vào ngày 7 tháng 6 năm 1940 tại Reynolds, Georgia, Hoa Kỳ. Leader nói rằng mẹ hắn, Bessie Myers Leader, là một người thiếu nữ hành nghề mại dâm đã bỏ rơi hắn ta. Nhiều thông tin cho rằng mẹ của Leader đã hạ sinh hắn ta khi cô ta đang ở trong tù. Bessie Myers khi đó đang làm giúp việc, và cha của hắn là Paul McDowell, 19 tuổi. Ngay sau khi chào đời, gia đình Leader đã chuyển đến bang Ohio, nơi sau này Leader được bà ngoại nuôi dưỡng. Khi lên trung học, Leader thường xuyên bị kỷ luật và thành tích học tập yếu kém. Theo lời kể của chính Leader, hắn ta bắt đầu có những tưởng tượng tình dục về việc bóp cổ phụ nữ khi còn nhỏ, ngay từ khi hắn ta nhìn thấy giáo viên mẫu giáo của mình. Khi còn ở độ tuổi thiếu niên, Leader đã sưu tập các tạp chí tội phạm về các vụ án phụ nữ bị bóp cổ. Cuối những năm 1960, Leader chuyển đến Florida để sống với mẹ. Theo lời kể của Leader, hắn đã làm các công việc liên quan đến cai quản nghĩa trang và nhân viên cứu thương. Khoảng thời gian sau đó, Leader bắt đầu sa ngã vào con đường tội lỗi, bị bắt ở 8 tiểu bang vì các tội danh bao gồm lái xe khi say rượu, ăn cắp, trộm cướp có vũ trang, tấn công và hiếp dâm. Trong thời gian ở tù, Leader nói rằng hắn đã tham gia đấu quyền Anh và tự cho mình là một vận động viên giỏi. Năm 1961, Leader bị kết án 3 năm tù vì tội đột nhập vào một cửa hàng nội thất. Hắn được trả tự do vào năm 1964. Tính đến năm 1975, Leader đã bị bắt 26 lần ở 11 tiểu bang vì các tội danh bao gồm trộm cắp, hành hung, âm mưu hiếp dâm, lừa đảo và tấn công quan chức chính phủ. Năm 1982, Leader bị bắt ở Mississippi và bị buộc tội giết Melinda Rose LaPree, 22 tuổi. Cô gái đã mất tích vào tháng 9 năm đó. Tuy nhiên, hắn ta đã không bị truy tố bởi tội danh này. Sau đó, Leader đã bị dẫn độ đến Florida và bị xét xử vì tội giết Patricia Ann Mount, 26 tuổi. Thi thể của nạn nhân được tìm thấy vào tháng 9 năm 1982. Các nhân chứng đã nói rằng họ nhìn thấy Leader gặp Mount trên phố, ngay trước đêm cô mất tích. Do lời khai của các nhân chứng không đáng tin, Leader lại được tha bổng vào tháng 1 năm 1984. Sau đó, Leader chuyển đến California. Vào tháng 10 năm 1984, hắn ta bị bắt vì tội bắt cóc, đánh đập và bóp cổ Laurie Barrows, 22 tuổi. May mắn thay, nạn nhân này vẫn còn sống sót. Một tháng sau, cảnh sát tìm thấy phía ghế sau ô tô của Leader có một người phụ nữ bất tỉnh, cũng bị đánh đập và bóp cổ, giống với âm mưu sát hại Barrows trước đó. Leader đã ngồi tù 2 năm rưỡi cho cả hai tội danh. Sau khi được trả tự do vào tháng 2 năm 1987, hắn ta ngay lập tức chuyển đến Los Angeles và thực hiện thêm ít nhất 10 vụ giết người nữa. Leader bị bắt vào ngày 5 tháng 9 năm 2012 tại một nơi trú ẩn dành cho người vô gia cư ở Kentucky và bị dẫn độ đến California với các cáo buộc sử dụng và buôn bán ma túy. Sau đó, nhờ vào việc xét nghiệm DNA, cảnh sát phát hiện ra hắn ta có liên quan đến 3 vụ giết người, bao gồm Linda Alford, bị giết vào tháng 7 năm 1987, Guadalupe Duarte Apodaca, bị giết vào tháng 9 năm 1987, và Audrey Nelson Everett, bị giết vào tháng 8 năm 1989. Cả 3 người phụ nữ đều bị giết và sau đó được tìm thấy trên đường phố Los Angeles. Leader bị dẫn độ đến Los Angeles và bị buộc tội vào tháng 1 năm 2013. Vài tháng sau, cảnh sát nói rằng Leader bị điều tra vì liên quan đến hơn 30 vụ giết người đã được thực hiện vào những năm 1980. Những vụ án mà cho đến lúc đó vẫn chưa được giải quyết. Sau đó, Leader tiếp tục được xét nghiệm DNA vì nghi ngờ có liên quan đến 93 vụ sát hại phụ nữ ở những tiểu bang của Hoa Kỳ. Tháng 9 năm 2014, Leader đã bị xét xử vì tội giết 3 người phụ nữ Alford, Nelson và Apodaca. Công tố viên đã đưa ra bằng chứng DNA cũng như lời khai của các nhân chứng khác nhau. Vào ngày 25 tháng 9 năm 2014, Leader bị kết án tù chung thân không được ân xá. Vào ngày phán quyết, Leader tiếp tục khẳng định mình vô tội. Tháng 11 năm 2018, Leader thú nhận đã bóp cổ Melissa Thomas tới chết vào năm 1996. Cũng vào tháng 11 năm 2018, hắn ta bị buộc tội giết Dennis Christie Brothers vào năm 1994 ở Texas. Leader đã nhận tội giết Brothers một tháng sau đó và nhận một bản án chung thân khác. Thời gian này, cảnh sát nói rằng Leader đã thú nhận hàng chục vụ giết người và có thể đã thực hiện hơn 90 vụ giết người tại 14 tiểu bang,
từ năm 1970 đến năm 2005. Cũng vào tháng 11 năm 2018, cảnh sát thông báo rằng Leader đã thú nhận về vụ sát hại Brenda Alexander, 23 tuổi, vào năm 1979. 2 ngày sau đó, Leader tiếp tục thú nhận 2 vụ giết người khác vào năm 1977 và 1982. Nạn nhân năm 1982 là Fredonia Smith, khi đó mới chỉ 18 tuổi. Vào mùa thu năm 2018, Leader lại thú nhận về 2 vụ giết người nữa. Nạn nhân là Dorothy Richards, 55 tuổi, bị giết vào năm 1982, và Daisy McGuire, 40 tuổi, bị giết vào năm 1996. Tháng 11 năm 2018, Leader thú nhận đã sát hại hàng loạt các nạn nhân khác. Julia Critchfield, 36 tuổi, bị giết vào năm 1987 và bị ném xác xuống vách đá. Nancy Carol Stevens, 46 tuổi, bị giết vào năm 2005. Và Rosie Hill, 20 tuổi, đã bị giết vào năm 1982. Cũng trong tháng 11 năm 2018, Cục Điều tra Liên bang FBI thông báo rằng đã xác nhận 34 lời thú tội của Leader và đang làm việc để đối chiếu những lời thú tội còn lại của hắn ta. Leader bắt đầu thú tội hàng loạt những vụ giết người đã diễn ra hàng chục năm trước để đổi lấy việc chuyển ra khỏi nhà tù Los Angeles County. Vào tháng 2 năm 2018, Leader bị truy tố vì bóp cổ đến chết cô gái Linda Sue Bort, 23 tuổi, vào tháng 5 năm 1981. Cũng trong tháng 12 năm 2018, một nạn nhân khác của Leader được xác định là Martha Cunningham, 34 tuổi, bị giết vào năm 1975. Vào tháng 5 năm 2019, các công tố viên đã công bố các bản cáo trạng với 4 tội danh giết người nghiêm trọng và 6 tội danh bắt cóc. Cáo buộc Leader đã giết Mary Jo Payton vào năm 1984 và Rose Evans vào năm 1991 tại Cleveland. Cả hai nạn nhân đều bị xiết cổ và vứt xác. Thi thể của Rose Evans, 32 tuổi, được tìm thấy vào tháng 8 năm 1991 tại một bãi đất trống. Cô rời quê hương Binghamton, New York khi mới 17 tuổi. Evans đã bị bóp cổ tới chết. Về phần Payton, Leader đã đón cô gái tại một quán bar gần đại lộ. Hắn ta mô tả cô là một cô gái khá thấp, mơn mởn ở độ tuổi 20 với mái tóc nâu. Ngoài ra, Leader còn thú nhận đã giết một phụ nữ khác vào năm 1977 hoặc 1978. Người phụ nữ này được tìm thấy xác vào năm 1983. Nạn nhân có khả năng là người da đen, độ tuổi từ 17 đến 35. Thi thể của người phụ nữ đã bị vứt xuống một con dốc gần hàng rào, trong khu vực có nhiều cây cối. Khi thi thể của cô gái được một người đàn ông dắt chó đi dạo tìm thấy, thì chỉ còn lại bộ xương khô, chút quần áo còn sót lại và vài món đồ trang sức. Leader thú nhận đã giết 4 phụ nữ khác đều ở bang Ohio, một nạn nhân ở Akron, một nạn nhân khác ở Columbus và 2 nạn nhân ở Cincinnati. Trong số nạn nhân bị sát hại ở Cincinnati, một người được xác định là Anna Stewart, 33 tuổi. Cô bị giết vào tháng 10 năm 1981. Leader đã vẽ chân dung của nhiều người phụ nữ mà hắn ta giết. Những bức chân dung này được FBI công bố với hy vọng công chúng có thể nhận dạng được các nạn nhân. Sau cùng, Leader thừa nhận đã sát hại tổng cộng hơn 93 nạn nhân khác nhau trong vòng hơn 30 năm. Cảnh sát đã xác thực 60 nạn nhân do chính hắn ta gây ra. Phần lớn nạn nhân của Leader là gái mại dâm, nghiện ma túy hoặc người vô gia cư, và hầu hết là phụ nữ. Hắn ta nói rằng những người này sẽ để lại ít manh mối hơn cho cảnh sát điều tra, và họ là những đối tượng ít được mọi người để ý đến. Tuy vậy, dù là tên sát nhân giết nhiều người nhất lịch sử Hoa Kỳ, Leader chỉ bị buộc tội và kết án cho 8 vụ giết người. Leader có một người bạn gái lâu năm là Aurelia Jean Dorsey, lớn hơn hắn ta 27 tuổi. Cả hai đã cùng nhau thực hiện các vụ trộm cắp trong nhiều năm liền. Dorsey và Leader đã ở bên nhau cho đến khi Dorsey bị chết vì xuất huyết não ở Los Angeles vào năm 1988. Leader được cho là một kẻ thông minh, có tài với trí nhớ rất tốt. Ở tuổi đã cao, hắn ta vẫn có thể nhớ được cả trăm nạn nhân mà mình từng sát hại, và thậm chí còn vẽ được lại chân dung của họ. Nhiều người khác đã bị vu oan bởi các vụ án do Leader gây ra. Leader nói rằng hắn ta đã thú tội vì không còn sống được bao lâu, muốn giúp đỡ các gia đình nạn nhân và xóa tội cho ai đó đã bị kết án oan. Mặc dù Leader bắt đầu tỏ ra ăn năn hối hận,
Kẻ giết người hàng loạt này vẫn hả hê khi nhớ lại những vụ giết chóc của mình. Hắn kể rằng đã từng rất khó khăn khi bóp cổ một phụ nữ ở Arkansas. Cổ nạn nhân quá trơn vì mồ hôi. Cô gái đã giãy giụa và hét lên khi bị hắn ta siết chặt cổ. Leader bật cười và nói, cô ấy chiến đấu để giữ lại mạng sống, còn tôi chiến đấu vì ham muốn của mình. Leader qua đời ở tuổi 80 vào ngày 30 tháng 12 năm 2012 tại một bệnh viện ở khu vực Los Angeles County. Mặc dù các nguồn tin chính thức không công bố nguyên nhân tử vong, nhưng Leader được cho là mắc rất nhiều bệnh, bao gồm tiểu đường và bệnh tim. Để hiểu rõ hơn về tên sát nhân hàng loạt giết nhiều người nhất trong lịch sử Hoa Kỳ, các bạn có thể xem bộ phim tài liệu Confronting a Serial Killer, một bộ phim bao gồm 5 tập, được phát hành vào năm 2021 trên kênh Starz. Nhấn theo dõi kênh D1699 để xem các kỳ án và các tội ác nổi tiếng khác.